bạn, tôi tên là Brice. Tôi muốn giới thiệu một người cho các bạn. Chào chị. Chào em. Chị tên là gì? Chị tên là Nozomi. Chị đến từ đâu? Chị đến từ Nhật Bản. Thế à? Anh nghĩ chị là người Việt Nam. Em là người nước nào? Ai nói Pháp? Người Pháp. Chị em cũng là người Việt. Thế à? Có thể bởi vì phát âm của em quá hoàn hảo. Và chị ở Việt Nam lâu chưa? 2 năm rồi. 2 năm rồi, lâu thế. Chị định điều gì ở Việt Nam? Chị ra yên con người và không thành ở đây. Chị làm gì ở đây? Chị là đạo diễn tự do, chuyên làm các món ăn từ khoai tây. Thì hôm nay chị sẽ nấu món ăn gì với khoai tây? Hôm nay chị chia sẻ với các bạn cách nấu món cao sa. Cao gia đến từ đâu? Cao sa đến từ Peru ở Nam Mỹ. Em đã nghe ở Peru có nhiều loại khoai tây không? Đúng rồi, có 3.000 loại. Wow, 3.000, nhiều thế. Bây giờ chị Nozomi sẽ giải thích các bạn để làm cao gia. Có 3 bước để làm cao gia. Thứ nhất là chuẩn bị nguyên liệu, sau đó là cách chế biến, và cuối cùng là trình bày. Nào, chúng ta bắt đầu bóc món nhé. Nguyên liệu là món cao sa cho 4 người. Đầu tiên, ớt chuông vàng cắt nhỏ như vậy. Sau đó cho ớt chuông vàng, ớt, một ít nước vào xay nhịp. Sau khi xay, chúng ta đun như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ rửa khoai tây. Cắt nhỏ hành tây. Cho một ít giấm, muối và mật ong, rồi trộn lên và để khoảng 1 tiếng. Khi khoai tây chín, chúng ta sẽ nghiền khoai tây như vậy. Sau khi khoai tây xong, chúng ta sẽ cho ớt, chanh với một chút vào trộn đều. Ta sẽ cắt trứng đã luộc như vậy. Chúng ta sẽ cắt bột như thế này. Cho hành, mayonnaise, sữa chua vào trộn đều. Cho một chút hạt tiêu. Cuối cùng chúng ta sẽ trình bày món ăn trứng khô để trình bày. Đầu tiên là khoai tây. Tiếp theo là bơ. Sau đó là cá ngừ. Cuối cùng đây là khoai tây. Sau đó chúng ta trang trí món ăn cho đẹp mắt. Bia! Vấn đề! Wow, trông đẹp thế. Bây giờ tôi rất là muốn biết người Việt Nam nghĩ sao về món ăn này. Xin mời hai người. Cảm ơn, chú ăn ngon. Rất là ngon. Khoai tây ăn với cá ngừ và hành rất là hợp vị luôn, rất là hợp. Còn hơi cay cay nữa, rất là ngon. Người Việt Nam thích ăn cay mà, cho nên là hơi cay một tí này rất là tốt. Ngon, rất ngon. Và hồi qua bữa món ăn này là rất tươi, không nặng.
bình thường nếu mà chị ăn khoai tây không thì sẽ cảm giác rất là nặng, nhưng mà khi mà ăn với bơ và hành và cái hành trộn với cái mùi này như thế này thì cảm giác mà nó không hề nặng tí nào cả, ăn rất là ngon. Yeah. Chúc mừng chị. Chúc mừng. Rất ngon. Chúc mừng em. Rất ngon.